làm là ngón này cho cô này là pink and white. I do the marble and do the apply. Chào tất cả mọi người. Đâu? Giờ mình lấy cục trắng cho nó miếng trắng này lên này trước đi. Đằng hồi mình kéo nó xuống cho nó đừng trên phía đuôi cổ mọi người. Mình quậy nó ra. Đó. Sao cột nó nằm sau này mình cho nó ra vậy đi. Giờ mình lấy trắng, giờ miếng phê. Đó. Kéo nó lên, kéo nó lên. Bây giờ mình lấy miếng hồng, miếng clear, vơ nó, quậy nó. Nó nằm đâu kệ nó. Mình cho nó miếng trắng và miếng clear. Cho nó vô đây. Kéo nó lên, chỗ này không có bột mình cho nó lên. Này đưa nó xuống. À, giống như là 3-4 màu vậy đó mọi người. Thấy chưa? Wow. Rồi mình đu map lại lên cho nó bay. Nó bay đâu thì ý mình thích nha mọi người. Mình muốn đặt cho nó bay đâu nó bay. Đó. Thấy chưa? Muốn bay chỗ nào cũng được trơn. Các bạn bay đâu đó bạn bay. Tại vì muốn cho cái món trắng này lên đây miếng gì nè, tặng cho nó đi cái đường cái cò sẵn sàng đi. Mà mình đi cái kia lên nó dễ dàng cho mình làm đó mọi người. Mình cho nó miếng clear lên đi. Rồi mình cho trắng clear, tí xíu hồng vô. Là tùy mình thích, mình muốn luyện đâu nó luyện thôi. Marble này nó vậy đó. Cho nó miếng clear lên. Trắng, nhiều hồng chút xíu. Và miếng clear. Rồi, quậy nó.
Giờ mình cho tí xíu trắng nữa và tí xíu clear nữa cho nó lên đầy. Đó, nó lan ra. Mình làm có gì sơ sót xin mọi người bỏ qua nghe mọi người. Tại vì mình cũng làm là lần đầu tiên á. Cho mấy anh chị nào mà mới vào nghề á, làm nó cũng dễ dàng. Pretty Timmy. Very. I like it. Bob, like you say that where you go. That's pretty. Yeah. Yeah. I like it. Wow. Okay. And right here I do for you the ombre. This one. Oh, okay. Pink and white. Okay. Okay. Nó ít quá mình cho nó thêm miếng nữa mọi người. Phút nói này nè. Cho nó vô. Đó, nó lăn lan vậy đó. Mình không cần thiết mình lấy một cục hai cục gì trơn. Yeah. Wow. Pretty. Yes. Different pretty semi.
sorry. That's what you just do? Oh, God. The hell? How are you, sir? How are you? I'm good, bro. Good, good. Looking like a superstar. How long? You all right? How are you? Hmm? Oh, is she? You getting your feet done too? You don't have time. Stuff you get on. I don't take you put all this on. About 3 seconds. Yeah. Good. Just talking now. How you doing? Can you see you? If you take one, 2 times, open up for me. That's what you're doing. She going to my feet? I didn't tell anybody because I didn't know if he was going to be available. Tina. Hmm? Her name is Tina. Tina? Mm-hmm. Tina? You do my feet? She said, how are you? Oh, it's okay. My brother-in-law, I've been calling him all morning. They're not answering the phone. How is your daughter's birthday? I got to take her to lunch tomorrow. She's with her mother's today. Today's her mother's birthday. So she was her mama's birthday too. Almost. Well, she came a couple of days before her birthday, so she was her birthday too. Came out healthy and no problems and all that kind of stuff. You going to the fish fries? Well, you could have waited. Bây giờ mình rửa máy cho cái cô này.
bấm vai chập chờn mọi người. Giờ mình vẽ cái bông cho cô này nè mọi người. Này cô này cô vẽ cái bông cũng thường thôi mọi người. Vẽ bông kia đi. You hear Jimmy? You hear my phone? This is your phone? Yeah, vô bên. David, now can I help you? Hello? Bây giờ mình sơn cái gắn hộp sòn lên đó mọi người. Đó, mình vẽ cái bông xong rồi. Giờ mình lấy clear mình sơn lên gì cái mình gắn hộp sòn lên. Sao Dung hỏi ổng có dao? Mình gắn hộp sòn dòng cái bông vậy mọi người, tại cổ thích á. Mấy đồng có nhiều đồng.
visit to me. Well, then I can do that next week. Or maybe I should wait on my credit card till next week and then we can work out and I can get my nails in because I'm gonna have more money next week. Okay, I'm gonna wait on credit card then. Sorry. Okay. What was that for you? If they're, Má không có tiền. is the only way I just opened it, I was like, don't you? I don't know. Yeah. Mommy, look at this one. I like tulip. Đập khuya đi. Cái này cũng muốn gắn hộp sòn nữa mọi người. Well, what else are videos on? Oh, yeah, that's pretty here. She would want me to put up a video yesterday. Ừ.